Theo thống kê của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, số lượng doanh nghiệp Nhật Bản có mặt tại Việt Nam đang ngày một gia tăng. Tính đến hết tháng 3 năm nay, thì con số này đã là 1.878 doanh nghiệp, chỉ xếp sau Thái Lan. Tiếp tục xu hướng đó, Hội thảo hỗ trợ xúc tiến đầu tư vào Việt Nam do tỉnh Nara, Nhật Bản tổ chức đã vừa diễn ra ngày hôm nay với sự tham dự của nhiều doanh nghiệp gỗ của cả hai nước. Là một kiến trúc sư thực hiện các công trình nhà vườn, nội thất gia đình, trong bối cảnh các đặt hàng mang kiến trúc xứ sở phù tang ngày một tăng, anh Giang rất quan tâm đến những sản phẩm gỗ mềm nguyên khối nhập khẩu từ Nhật để thay thế dòng gỗ cứng nhập khẩu từ Nam Phi thường sử dụng. Thời gian gần đây tôi thấy là có rất nhiều người thích cái văn hóa của người Nhật này, và đặc biệt là kiến trúc của người Nhật, thì trong đó kiến trúc gỗ đó và nội thất, thì tôi thấy là có một cái xu thế tiêu dùng là bắt đầu là rất mong muốn dùng các cái nhiều sản phẩm có cái phong cách kiểu như vậy. Mẫu mã của nhiều sản phẩm thì không mới tại Việt Nam, nhưng những đường nét đòi hỏi sự tinh tế thì sản phẩm gỗ Nhật vẫn đang cho thấy sự vượt trội. Tôi cũng có cái ý định là sẽ nhập một số cái mẫu mã, cái sản phẩm mới để áp dụng cho công nghệ gỗ dán Việt Nam. Có mấy cái mà Việt Nam chưa có được, đó là ví dụ như là cái về cái gỗ ghép thanh, thì cái công nghệ của họ ghép rất tốt. Cái hai về khoảng phần gỗ dán, thì những cái mặt veneer của họ làm đẹp. Ngoài ưu điểm về chất lượng, sản phẩm gỗ Nhật Bản cũng đem đến lợi thế xuất xứ với các doanh nghiệp xuất khẩu trong bối cảnh Việt Nam đang tham gia vào nhiều hiệp định tự do thương mại. Hầu như các nước phát triển đều yêu cầu sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Nếu doanh nghiệp Việt Nam có thể nhập khẩu nguồn nguyên vật liệu gỗ có xuất xứ rõ ràng, tôi nghĩ họ có thể nhận được nhiều đơn hàng hơn, kể cả từ châu Âu hay Mỹ, những nơi có yêu cầu xuất xứ rất cao. Dù có nhiều ưu điểm, tuy nhiên theo các doanh nghiệp, giá mặt hàng gỗ này còn khá cao so với các nguồn nhập khẩu khác. Thương hiệu chưa phổ biến và đặc biệt, chất lượng và độ bền đẹp sẽ cần thời gian thử nghiệm trong điều kiện môi trường ở Việt Nam.